sơ Thiên Chúa, phúc cho những ai sống theo lời. Con người suy cho cùng sống với nhau vì tình yêu và cho tình yêu. Nơi đâu có tình yêu, nơi đó có sự sống, có niềm vui và có hạnh phúc. Nơi đâu có tình yêu, nơi đó không còn sự mệt nhọc. Tình yêu là căn nguyên để các gia đình sống hy sinh, cống hiến bản thân, vượt thắng mọi gian lao khốn khó. Có tình yêu, mọi thử thách cam go trở nên nhẹ nhàng, không còn nhìn nhau như là món nợ phiền phức nữa. Cho những ai tôn sơ Thiên Chúa, phúc cho những ai sống theo lời. Người thương luôn ban cho bạn an bình, hân hoan sương vui. Vì đây bao nhiêu phúc lòng chứa tràn suốt. Anh là Phêrô Thanh, nhận em Maria Hằng làm vợ. Em là Maria Hằng, nhận anh Phêrô Thanh làm chồng. Và hứa sẽ giữ lòng trung thủy với em khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan, khi ốm đau cũng như lúc mạnh khỏe. Để yêu thương và tôn trọng anh mỗi ngày suốt đời em. Để yêu thương và tôn trọng em mỗi ngày suốt đời anh. Cho những ai em Maria, hãy nhận lấy chiếc nhẫn này để làm dấu chỉ tình yêu và lòng trung thủy của anh, nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Anh Phêrô, anh hãy nhận lấy chiếc nhẫn này để làm dấu chỉ tình yêu và lòng trung thành của em, nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Lạy ban cho con gia đình có mẹ có cha an bình, niềm vui con sẽ lành nhân dựng xây mái ấm lâu bền. Chúa phúc cho đời con. Phúc cho những ai tôn sơ Thiên Chúa, phúc cho những ai.